Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Theo chia sẻ của cộng đồng mạng, việc cựu CEO Đào Chi Anh kêu gọi vốn để mở lại Thecap cũng như lý do của việc làm này không hề hợp lý chút nào. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những ngày gần đây, thông tin về việc cựu CEO Thecap là Đào Chi Anh đang huy động vốn dưới hình thức crowdfunding, gọi vốn cộng đồng, để xây dựng lại ngôi nhà mới cho những người đã yêu Thecap ngay từ cửa hàng đầu tiên nhận được sự chú ý của rất nhiều người. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau 4 ngày, tính từ ngày 15 tháng 6, đã có 31 người tham gia đóng góp với số tiền là 930 USD. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, trước thông tin này, cộng đồng mạng đã có những ý kiến trái chiều về câu chuyện gọi vốn của Đào Chi Anh. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ của bạn LC về thông tin kêu gọi vốn nhằm mở lại Thecap của cựu CEO Đào Chi Anh, ảnh chụp màn hình. Theo chia sẻ của bạn LC, trước đây, bạn cũng từng là một fan khá cuồng của Thecap, từng chen chúc xếp hàng để được check-in ở những cơ sở đầu tiên tại Hà Nội. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thế nhưng, cũng theo LC, càng về sau, chất lượng của Thecap ngày càng đi xuống, mà theo cô bạn này thì có một điều rất rõ ràng, đó là so với mốc khởi điểm thì Thecap khi đóng cửa có chất lượng quá tệ so với mức giá bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cùng với những lùm xùm xảy ra khi đó, Thecap dù đóng cửa nhưng cũng không có quá nhiều người tỏ ra tiếc nuối. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nói về chuyện gọi vốn của cựu CEO Đào Chi Anh nhằm đưa Thecap trở lại, LC cũng đưa ra những ý kiến của mình. Đến khi chị kêu gọi cộng đồng góp vốn để mở lại Cap mà theo lời chị là một không gian chung cho giới trẻ ABCXYZ Hoa Mỹ gì đó thì mình thực sự phẫn nộ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo LC, việc kêu gọi này không hợp lý ở 3 điểm. 1. Thất bại trong kinh doanh là lỗi của người kinh doanh, nên không thể có chuyện cộng đồng trả tiền để sửa lỗi này. 2. Những người góp vốn này được xem như cổ đông nên đáng ra cũng cần phải được chia lãi khi kinh doanh. 3. Lời kêu gọi với mục đích vì cộng đồng giới trẻ không hề hợp lý. Tóm lại thì theo LC, câu chuyện gọi vốn này thật vô lý và cần được chặn ngay. Lại giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chia sẻ của LC nhanh chóng nhận được sự ủng hộ của cộng đồng mạng. Chia sẻ của bạn M. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel 500 về thông tin kêu gọi vốn nhằm mở lại Thecap của cựu CEO Đào Chi Anh, ảnh chụp màn hình. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cùng nói về vấn đề này, bạn MG cũng có quan điểm tương tự. Ta đến Thecap Hebap như một lời hiệu triệu rất mạnh mẽ mà nếu ai lướt qua lại tưởng Thecap là một nét văn hóa rất phát triển của người trẻ bị lãng quên. Thecap không có mấy nghĩa lý với Gen Z. Khi Thecap bị đóng cửa, bạn bè xung quanh không thấy ai tiếc nuối, còn bản thân cũng từng đặt chân vào Thecap một lần để rồi cứ đắn đo mãi. Giá trị nào của Thecap là USP, Unique Selling Point, điểm đặc biệt để bán hàng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo MG, đọc đi đọc lại lời kêu gọi đó nhưng vẫn không thực sự hiểu văn hóa Thecap muốn mang lại cho người trẻ là gì. Và khi không thấy được ý nghĩa thực sự đó, thì tại sao lại đồng ý đầu tư vốn vào đây? Thecap là một chuỗi cà phê từng nhận được sự quan tâm của rất nhiều người, đặc biệt là giới trẻ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự xuất hiện của Thecap với rất nhiều thông tin gây chú ý đã nhanh chóng đưa thương hiệu này trở nên nổi bật trong rất nhiều thương hiệu quán xá dành cho giới trẻ khi đó. Tuy nhiên, sau đó, cùng với nhiều thông tin lùm xùm, chất lượng cũng đi xuống nên Thecap dần không giữ được sức hút như ban đầu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Cho tới khi đóng cửa, khoảng tháng 4 năm 2017, cũng không có nhiều người tỏ ra tiếc nuối. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện tại, chúng tôi đã liên hệ với cựu CEO Đào Chi Anh nhưng chưa nhận được phản hồi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thông tin sẽ được tiếp tục được cập nhật.